Cá ơi, bóng bóng đang bàn, bây giờ ta phải làm gì? Rảnh quá không có chuyện gì làm hết trơn á Cá ơi. Bây giờ ta phải làm gì đây? Đi chơi cũng không được, đi ăn đám cưới cũng không được luôn á. Ôi, cái gì? Chán quá à. Bây giờ phải làm sao? Coi phim cũng không được, nghe nhạc cũng không được, đi chơi cũng không được luôn. Đi đâu cũng phải che mặt lại hết, mặc đồ trùm kín hết luôn. Bây giờ phải làm sao? Mình phải làm gì để giết thời gian đây? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Giang Thanh. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ bàn về một cái việc mà ai cũng đang thắc mắc, là không biết trong cái mùa dịch mà chúng ta phải tự cách ly hoặc là phải giảm thiểu tương tác ở bên ngoài thì chúng ta sẽ làm gì? Và với cái câu hỏi hóc búa này thì ngày hôm nay Thanh sẽ cùng nói về nó với một cái khía cạnh là một cái người hoạt động trong ngành phát triển con người và giúp cho con người chúng ta luôn khai phá được cái tiềm năng và đạt được những thành tựu, những cái điều tuyệt vời nhất và sức khỏe viên mãn nhất. Thì ngày hôm nay Thanh sẽ nói về một cái điều mà chúng ta ai cũng mong muốn có được. Đó là làm thế nào để mình có thể bảo vệ cho cơ thể của mình trong cái mùa dịch này. Ai cũng biết rằng là cái con virus này nó rất là nguy hiểm. Lý do tại sao nó nguy hiểm? Bởi vì nó có khả năng lây nhiễm rất là cao. Và tỷ lệ mà tử vong của nó cũng là một cái tỷ lệ rất là cao. Và cũng chính vì lý do đó khi nó chưa có thuốc chữa thì ai cũng ở trong một tâm lý rất là hoang mang. Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể tự bảo vệ cơ thể của mình trong những ngày này? Điều thứ nhất là việc tập thể dục. Rất là nhiều người trong số chúng ta tự hỏi rằng là tại sao Thanh lại nói về việc tập thể dục? Hả? Sao tôi phải tập thể dục? Ngày nào tôi chẳng tập thể dục. Và nhiều người ta cũng tập thể dục, và đặc biệt là những người châu Âu, người ta cũng tập thể dục. Mà tại sao người ta vẫn bị bệnh đấy thôi? Mà tại sao người ta vẫn té, ngã, vẫn chết, vẫn có tỷ lệ tử vong rất là cao tại các nước châu Âu, ví dụ như là Ý? Bởi vì nó có một cái nghiên cứu rất là đặc biệt đến từ một đại học tại Thụy Sĩ. Họ đã thực hiện nghiên cứu này với một nhóm vận động viên chuyên nghiệp. Trước khi họ tập thể dục, người ta lấy mẫu máu của tất cả các vận động viên chuyên nghiệp này, và sau đó họ lại lấy cái mẫu sau khi họ đã tập thể dục 30 phút. Và với hai mẫu máu này, họ mới đi sinh khiết ra huyết thanh để tiêm vào cơ thể của con người hoặc tiêm vào cơ thể của động vật để tăng đề kháng của cơ thể. Đề kháng là gì ạ? Đề kháng chính là những kháng thể. Đề kháng chính là những cái dưỡng chất được tạo ra bởi hệ miễn dịch của cơ thể của chúng ta. Và cái hệ miễn dịch của chúng ta tự động tạo ra cái đề kháng này, tự động tạo ra cái kháng thể này để giúp cho cơ thể của chúng ta được bảo toàn, giúp cho cơ thể chúng ta được khỏe mạnh, chống lại virus hoặc chống lại những cái chứng bệnh. Thì sau khi họ tích trích huyết thanh ra từ hai mẫu máu của cùng một nhóm vận động viên trước khi tập thể dục và sau khi tập thể dục 30 phút, họ đã có một cái phát hiện rất là đặc biệt. Đó là gì? Họ đã xác định ra được rằng là cái huyết thanh trước khi tập thể dục, khi tiêm vào tế bào ung thư thì tế bào ung thư vẫn y chang hiện trạng trước đó. Và huyết thanh sau khi họ tập thể dục 30 phút, khi được tiêm vào tế bào ung thư thì tế bào ung thư này đã bị tê liệt và giảm thiểu tác hại của nó 30%. Điều này có nghĩa là gì? Đó là nếu như người vận động viên này chỉ mới tập thể dục 30 phút mà thôi. Vậy nếu chúng ta thường xuyên tập thể dục và hàng ngày chúng ta thường xuyên tập thể dục thì điều gì sẽ xảy ra với cơ thể của mình? Nhưng có một cái điều rất là lạ lùng, rằng là hầu như khi chúng ta biết là chúng ta bị bệnh, chúng ta hay nằm một chỗ đúng không nào? Chúng ta hay trốn ở trong phòng đúng không nào? Và chúng ta không muốn đi đâu cả, và chúng ta chỉ muốn ở một nơi nào đó biến mất. Và cái điều này khiến cho cơ thể của mình không thể
kích hoạt được cái hệ thống trong cơ thể, cái hệ miễn dịch trong cơ thể có thể tạo ra những cái kháng thể để giúp cho chúng ta loại bỏ những cái tác nhân gây hại như là vi khuẩn, virus hay là những tế bào xâm phạm như là ung thư chẳng hạn. Vì vậy mà kết quả ở đây Thanh muốn nói tới là gì? Chúng ta hãy tập thể dục một cách thường xuyên. Có thể là mỗi ngày bạn không có nhiều thời gian, nhưng mà trong những ngày này thì chúng ta hãy dành thời gian của mình ít nhất là 30 phút mỗi ngày để đi bách bộ, để tập những bài tập yoga hoặc tập những bài tập gym. Không cần thiết phải là quá nặng đâu ạ. Chỉ cần tập những bài tập để cho cơ thể mình được điều hòa, và toàn bộ hệ thần kinh cũng giống như toàn bộ tứ chi của chúng ta được vận động. Và rồi cái sự vận động này nó sẽ kích hoạt cho hệ miễn dịch của chúng ta, tự nó tạo ra những cái huyết thanh, tự nó tạo ra những cái kháng thể để loại bỏ những tác nhân gây hại đó. Và nói nhân đây thì Thanh cũng muốn nói qua một cái phần rất là đặc biệt, đó là hệ miễn dịch của chúng ta. Hồi nãy thì Thanh vừa mới nói tới cái việc là làm thế nào để tăng cường hệ miễn dịch qua cái việc tập thể dục. Thì bây giờ Thanh sẽ nói rõ hơn về hệ miễn dịch. Các cái nhà khoa học ở Nhật, người ta đã cho bệnh nhân của mình thực hiện cái việc đi bách bộ ở trong rừng trúc. Và cái việc tản bộ, cái sự thư thái trong quá trình đi vào rừng trúc đã khiến cho những bệnh nhân này có cái tỷ lệ lành bệnh cao hơn so với những bệnh nhân không thực hiện cái việc đi tản bộ ở trong rừng trúc. Ví dụ đó nó làm cho chúng ta liên tưởng tới việc gì? Từ ngàn xưa, người Việt Nam của chúng ta đã rất là giỏi trong việc tự chữa lành cho cơ thể của mình bằng những phương pháp rất tự nhiên, rất truyền thống. Đó là đi bách bộ, được không ạ? Đó là ngồi ở những cái nơi mà thiên nhiên cây cối rất là hữu tình. Có nghĩa là chúng ta sử dụng những cái tác nhân như không khí trong lành, như cây cỏ xanh tươi. Nó tạo cho chúng ta những cái cảm giác rất là thư thái. Bởi vì cây cối và thiên nhiên nó có một cái khả năng, nó có một cái năng lượng rất là thuần khiết. Và những cái năng lượng này nó giúp cho cơ thể của chúng ta trở về trạng thái nguyên thủy nhất của nó. Thì chúng ta còn có những cách nào nữa để kích hoạt hệ miễn dịch? Đó chính là giao tiếp với chính cơ thể của mình. Thanh sẽ nói một điều rất là đơn giản. Đó là một nghiên cứu của tiến sĩ bác sĩ Masaru Emoto. Ông đã có một cái nghiên cứu về cái sự tác động của ngôn từ, suy nghĩ, âm nhạc đối với tinh thể nước. Khi ông thực hiện những cái ngôn từ tích cực, những bài hát êm dịu tích cực, những cái suy nghĩ tích cực vào trong tinh thể nước, thì tinh thể nước được biến chuyển trở thành những tinh thể đẹp, những tinh thể đẹp như là kim cương vậy. Nó là những tinh thể nước rất bình thường và được lấy từ những nguồn nước không hề sạch. Và khi mà họ đã sử dụng những cái ngôn từ tích cực này thì những tinh thể nước này tự dưng trở thành những tinh thể nước vô cùng đẹp, vô cùng sạch và có thể được sử dụng để uống. Có nghĩa là sao? Khi chúng ta tương tác và giao tiếp với tinh thể nước của mình bằng những cái ngôn từ tích cực, mà thực sự ra cơ thể của chúng ta 80% là nước. Nếu như chúng ta luôn suy nghĩ, luôn nói, luôn đưa những cái tình cảm yêu thương vào trong cái cơ thể của mình bằng những ngôn từ tích cực, bằng những cái suy nghĩ tích cực, thì cơ thể của chúng ta, các tinh thể nước trong cơ thể của chúng ta sẽ được điều chỉnh. Nó sẽ trở nên tinh khiết hơn, nó sẽ trở nên xinh đẹp hơn và trở nên tuyệt vời hơn. Và đó cũng chính là nền tảng để giúp cho tất cả các tế bào của chúng ta, tất cả các cơ quan trong cơ thể của chúng ta được làm sạch. Vì vậy, chúng ta hãy cùng thiết lập lại cái cơ thể của mình để đưa nó vào trong trạng thái nguyên thủy nhé. Nào, chúng ta hãy cùng làm với Thanh nào. Hít một hơi thật sâu, thở ra. Và bây giờ mình hãy cùng nhắm mắt lại nào và cùng lắng nghe cơ thể của mình. Lắng nghe sự tĩnh lặng trong cơ thể của mình. Lắng nghe cái tiếng nói của cơ thể của mình đang nói với mình điều gì. Và cùng nói với cơ thể của mình: tôi là một con người khỏe mạnh. Tôi thật đáng yêu. Tôi thật là tuyệt vời. Tôi luôn luôn tràn đầy sức sống. Và năng lượng trong cơ thể tôi luôn ở trạng thái tốt nhất, luôn ở mức độ đỉnh cao nhất. Và tôi có thể duy trì một sức khỏe tuyệt vời từ sáng cho đến tối, từ ngày này qua ngày khác. Bất kỳ lúc nào tôi muốn, tôi cũng có thể
có được một trạng thái cơ thể tuyệt vời nhất. Tôi là một người khỏe mạnh, tôi là một người thông minh. Đó, mình hãy nói bằng những cái ngôn từ đó và nói bằng một cái giọng điệu rất nhẹ nhàng, rất từ tốn. Bởi vì có những điều mà cơ thể của bạn luôn giao tiếp với bạn mà đôi khi bạn có thể không nhớ tới, bạn có thể không để ý tới, nhưng những âm thanh đó vẫn luôn văng vẳng trong bạn. Đó chính là những cái câu nói mà cơ thể của bạn đang giao tiếp với bạn, hoặc những thông điệp mà cơ thể của bạn đang cho bạn biết. Và tiếp theo nữa, một cái cách thức nữa để mà chúng ta có thể tái thiết lập lại cơ thể của mình trở về trạng thái nguyên thủy, đó là mình nghe nhạc. Một nghiên cứu khác của các nhà khoa học chỉ ra rằng não của chúng ta có những cái sóng não khác nhau, và cái sóng não tuyệt vời nhất, tối ưu nhất để đưa cơ thể của mình trở về với trạng thái xuất sắc nhất, trở về với trạng thái nguyên thủy. Nguyên thủy ở đây có nghĩa là sạch nhất, đơn giản nhất, đó là sóng não alpha. Và cái sóng não alpha này nó được tạo ra bởi một loại nhạc rất đặc thù. Và cái loại nhạc đó là gì? Bạn có thể tìm hiểu những cái loại nhạc du dương, êm dịu, và bạn cũng có thể tìm hiểu về một cái cụm từ alpha brainwave, sóng não alpha music, được không ạ? Và nếu như bạn tìm ra được cái nhạc này, bạn hãy cứ bật nó lên và lắng nghe, và não của chúng ta sẽ được đưa về trạng thái alpha này. Khi chúng ta ở trong trạng thái sóng não alpha, tức là lúc chúng ta ở trong trạng thái thư giãn. Và sau khi chúng ta ở trong trạng thái thư giãn này tầm khoảng 10 phút liên tục, thì lúc đó cơ thể chúng ta bắt đầu đi vào trong trạng thái theta. Và cái trạng thái theta này nó có chiều dài tầm khoảng 10 đến 15 phút trước khi chúng ta đi vào trong giấc ngủ. Trạng thái theta này chính là trạng thái sóng não mà khiến cho cơ thể của chúng ta tự reset lại, tự thiết lập lại với cái tiềm năng tuyệt đối nhất của nó. Đó chính là lý do tại sao khi chúng ta có những cái giấc ngủ sâu, cơ thể của chúng ta được chữa lành lại trong mỗi đêm. Và đó cũng chính là lý do tại sao chúng ta hãy dành thời gian để đưa cơ thể mình vào trong sóng não alpha và rồi đưa vào trong sóng não theta. Và một trong những cái cách mà từ đó tới giờ, từ ngàn xưa đến giờ con người chúng ta luôn sử dụng, mà nó đã có thể đưa chúng ta vào trong trạng thái sóng não theta, đó chính là thiền. Thiền cũng là một cách để chúng ta đưa mình vào trong trạng thái tối ưu nhất của cơ thể. Và các bạn cũng có thể tham khảo rất là nhiều chia sẻ từ rất là nhiều chuyên gia trên thế giới về cái cách để chúng ta sử dụng cái việc hít thở từ tốn và rồi đưa mình vào trong trạng thái thiền. Và nếu có cơ hội thì trong một cái video nào đó không xa, Thanh sẽ hướng dẫn các anh chị một cái phương pháp thiền, một cái bài tập thiền nho nhỏ, rất đơn giản và thực tế. Và nhân đây thì chúng ta có thể dành cái thời gian quý báu của mình trong những ngày rảnh rỗi này để mình làm những cái việc mà mình chưa bao giờ làm tới. Có nghĩa là sao ạ? Bình thường mình rất là bận rộn, đúng không nào? Và những lúc bận rộn ấy thì chúng ta không thể nào có thời gian để mà lắng nghe chính mình, để đi vào bên trong của chính mình và yêu thương chính mình. Thì đây chính là thời gian để làm tất cả những việc mà nãy giờ Thanh nói. Chúc các anh chị và các bạn có được những khoảnh khắc tuyệt vời nhất, bình an nhất và cùng nhau chống dịch. Bye bye và hẹn gặp lại.